Xin chào tất cả các bạn, trên tay mình đang chiếc loa Bluetooth cao cấp độc đáo. Chiếc loa này là mặt trước nó là mặt, các bạn xoay gương được, nó là một tấm gương. Các bạn để xoay gương được ở cái mặt trước này. Và cái mặt này cũng là mặt hiển thị đồng hồ, mặt hiển thị điện tử. Đấy. Còn khi tắt đi nó hoàn toàn thành là một tấm gương, các bạn có thể xoay gương được. Đấy, rất độc đáo. Thiết kế hình rất đẹp. Trên này có rất nhiều nút, tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng. Loa nó ở đằng sau. Đấy, đây là loa mặt sau. Đây, thì mặt bên đây, mặt bên là các cái lỗ cổng 3.5 này, khe sạc này, khe cắm thẻ nhớ này. Nhìn rất là đẹp, làm đồ trang trí trên bàn làm việc, bàn học rất là đẹp, dáng nhìn hiện đại. Đấy, và đặc biệt là có mặt gương này. Đấy, để các bạn xoay gương. Đây lại có rất nhiều chức năng, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng nhé. Trên đây có nút này, đây là chính là nút mở bật nguồn này, mình sẽ dí bật nó lên thì bạn dí này. Đấy. Đấy. Màn hình đang tối thì các bạn có thể ấn nút này, cái nút mà cái biểu hiện như cái mặt trời ấy, thì các bạn ấn dí nó sẽ thay đổi mức sáng của màn hình. Đấy. Và các bạn phải tắt đi, các bạn cứ dí hết mức, có các mức bên lên mức cao nhất, dí thêm là sẽ tắt đi. Bây giờ cái đèn chiếu video để quay video mình nó sáng quá nên các bạn nhìn số nó sẽ hơi tối, thực ra nó nhìn rất sáng, nhưng mà mình đã sử dụng hai cái đèn để quay video nên là nó át cái ánh đèn của từ cái màn hình này ra. Và các bạn lưu ý nhá, khi các bạn nhìn trực tiếp nó không nháy giống như bạn đang xem trên video rồi nhá. Trên video chỉ có cái tần số, tức là cái về nguyên lý hoạt động máy quay, cái tần số chụp ảnh máy quay nó khớp với cái tần số của cái này nên thành nháy vậy, chứ các bạn nhìn ngoài đời nó không phải nháy đâu nhé bạn nhá. Bạn yên tâm là cái số này nó rất là cậu yên tâm là các số này rất là rõ ràng, sáng và không hề nháy giống như các bạn đang xem trên video. Nháy như này là nó do một cái hiện tượng khi các bạn hay sử dụng máy quay các bạn sẽ biết. Đấy, còn ngoài đời là các bạn không hề nhìn thấy nó nháy đâu. Đấy. Ngoài đời là nhìn số rất rõ và ổn định nhá, không hề nháy. Xem khi qua các bạn xem cái video nó vậy thôi, vì đây là một đặc điểm của máy quay. Các bạn chưa quay thì các bạn cũng chưa biết bao giờ, nhưng mà những người hay quay phim người ta sẽ biết cái này. Cái máy này có rất nhiều chức năng nhá. Có thể nghe nhạc, tất nhiên là nghe nhạc nó loa Bluetooth thì có thể nghe nhạc từ cái nối Bluetooth cái điện thoại với các thiết bị khác nhá. Và có thể dùng nó như cái loa thường bằng cái cắm hai cái dây 3.5 này. Đấy. Và nghe đài. Đấy. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn điều chỉnh một số cái mà các bạn khó mày mò ra. Còn những cái nó đơn giản thì các bạn tự mày mò được nhá. Mình chỉ hướng dẫn mấy cái nó gọi là nó khó mày mò thôi. Còn những cái khác bạn nghịch là bạn biết. Các bạn đã thấy là khi mà bật lên ấy, khi mà nó chưa kết nối ấy, thì cái chiếc Bluetooth này, cái BT này bạn thấy cái BT nó nháy. Còn khi kết nối xong nó sẽ không nháy cái BT nữa là các bạn kết nối rồi nhá. Để chuyển qua lại cái chế độ của ấn nút M, M là mode đấy, chuyển qua lại tiếng nghe nhạc này, từ thẻ nhớ này, cái nút Bluetooth này, với lại nghe đài này. Đây là hai nút âm lượng này, khi bấm nó sẽ đấy, mức âm lượng nó tăng lên, nó giảm đi này, đấy, chỉnh âm lượng. Đấy, nút này nút chỉnh mức sáng của màn hình, có thể tắt màn hình đi nếu thịnh. Nút set, ba nút này là ba nút để chỉnh giờ và chỉnh đồng hồ báo thức. Đây nhá, cái chức năng này cũng khá là khó mày mò ra đấy. Để chỉnh giờ nhé, thì các bạn về cái màn hình này, các bạn thấy màn hình này đó, đây là màn hình giờ này, các bạn ấn nút set này, các bạn ấn nút set, các bạn có thấy cái hình chuông nổi lên không? Ấn tiếp nữa cái chuông 2 nổi lên này, ấn tiếp cả hai chuông này, đấy tức là mình có thể set hai cái mức giờ báo thức khác nhau nhá. Đấy. Khi mà đang ở nó có đèn chuông 1 báo lên
thì bây giờ mình sẽ dí tít nút set. Đấy là cái này mình đang chỉnh giờ báo thức 1 nhá. Vì nó có chuông hay có biểu tượng chuông 1 ở đây này. Đấy, kết thúc báo thức thì mình kết thúc chỉnh giờ báo thức thì mình lại dí nút set này. Đấy. Còn để mà chỉnh giờ chính của nó ấy, thì các bạn phải về cái màn hình mà đó. Các bạn thấy không? Bây giờ cái màn hình mà không có cái chuông nào nhá. Không có cái chuông nào thì là màn hình giờ. Và bây giờ mình dí nút set. Đấy, dí nút set. Đấy. Đấy. Ấn tiếp nút set sẽ chuyển đến chỉnh phút. Rồi dùng hai nút này để tăng giảm số của mình. Sau ấn xong dí set. Đấy là nó về màn hình thường. Đấy. Muốn chỉnh báo thức 1 thì phải ấn hiện cái chuông 1 lên rồi dí nút set. Muốn chỉnh báo thức 2 thì ấn cho nó hiện cái chuông 2 lên rồi dí nút set. Đấy. Các bạn nhớ chưa? Đấy. Khi mà tắt đi này thì dí thì nó mới chỉnh được cái giờ chính thức. Đây cái này mình thấy là nó khá khó để mày mò ra nên mình nói cho các bạn. Còn những cái khác nó đơn giản. Bây giờ chuyển sang chức năng đài nhá, mình hướng dẫn các bạn đài thì từ màn hình này vừa ấn sang đấy, ấn nút mode này. Đấy, FM bạn này FM không? Trước trong phòng mạnh doanh nghiệp và công nghiệp, nhà nghiên cứu Nguyễn Đức Hiệp trong tập sách của mình đã dựng lại bức tranh kinh tế ở Sài Gòn và cả năm kỳ từ giữa thế kỷ thứ 19 cho đến nửa đầu thế kỷ thứ 20. Theo ông thì buổi đầu của doanh nghiệp và công để mà nó bắt sóng tốt hơn thì bạn cắm cái này vào nhá. Còn nếu không cắm này vào thì nó bắt sóng khá là nhiễu. Cắm này vào cho nó bắt sóng tốt hơn. Lần đầu thì các bạn dí, các bạn dò kênh thì các bạn bằng cách là các bạn ấn nút này này. Đấy, ấn nút này này, ấn nút nguồn, cái nút ấn một phát. Đấy, các bạn thấy tự dò kênh không? Tự lưu kênh luôn. Ấn một phát nhá, đừng ấn dí là tắt đi đấy. Ấn dí là tắt với bật nguồn đấy, còn ấn một phát nữa. Trong cái chức năng đài này là nó là dò kênh tự động. Đấy, còn nó tự động dò thôi. Còn khi dò xong thì các bạn ấn dí hai nút này là sẽ chuyển kênh mà các bạn đã lưu được. Đấy, nó dò xong rồi. Đây, chuyển kênh này. Thì đây là phố sách của Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình phát sóng vào tối chủ nhật từ 21h30 đến 22 giờ. Đâu, quên. Phát lại vào. Quên mình nhầm. Dí chuyển kênh là ấn nút hai nút tăng giảm âm lượng nhá. Ấn dí. Còn nút một phát như này là chỉnh âm lượng, còn muốn chuyển kênh ấn dí nó, ấn dí hai nút tăng giảm âm lượng này. Về, mình chuyển kênh này, ấn dí này. Đấy. Đấy, các bạn nhớ chưa? Ấn tiếp bây giờ chuyển đến chế độ nghe AUX này, các bạn thể hiện AUX không? Là bây giờ mình sẽ kết nối với điện thoại với các thiết bị máy tính bằng cái cổng này. Bây giờ không dùng chức năng Bluetooth nữa, dùng cái này. Đấy. Và bây giờ về chức năng chính của nó nhá. Đấy, chức năng là Bluetooth nó này. Thì mình nói rất nhiều video rồi, các bạn sẽ dò Bluetooth các bạn kết nối. Lần đầu tiên các bạn kết nối là sau có bật lên tự động kết nối với nhau. Mình đã nhớ rồi. Và bây giờ mình sẽ mở, các bạn nghe thử. Mình sẽ kết nối với điện thoại của mình. Đấy. Khi nó thành công là cái chữ BT nó không nháy nữa này. Các bạn thấy không? Bây giờ mình sẽ mở nhạc các bạn nghe thử nhé. Take my hand, high, pick up, I feel alive. Anywhere, anywhere.
bạn nghe thấy âm thanh rất là êm nhá. Cái này cái loa nó rất là nhiều trống, âm trống rất là nhiều, nghe rất là êm. Loa cao cấp nên nghe chất lượng âm thanh rất tốt. Ngoài ra các bạn có thể nghe cắm nhạc thẻ nhớ nhé, để nghe nhé, cũng dùng nút M chuyển qua chế độ đấy. Mình đã nói qua những cái chức năng mà các bạn khó mày mò ra ấy. Còn những cái chức năng đơn giản thì bạn tự mày mò nhé, mình sẽ không hướng dẫn trên video này nhé. Mình sẽ để các bạn xem lại kiểu dáng của cái loa này lần nữa. Thì rất là đẹp, sang trọng, hiện đại. Là vật trang trí được, trang trí vàng rất là đẹp. Khi tắt hẳn đi cái này đi, khi tắt hẳn đi thì nó làm tấm gương để bạn xoay gương luôn. Phụ kiện nó gồm dây sạc này, dây 2.5 này, và đây hộp nữa nhé các bạn nhé. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình.